Thưa quý vị, trong tập thơ Mưa Nguồn của Tây Di Bùi Giáo, ông viết rất nhiều cái bài thơ về thôn nữ, đa số là thơ lục bát. Thường thì nhạc sĩ như tôi và những nhạc sĩ khác rất là ngại khi vào thơ lục bát, bởi vì bố cục của thơ rất chặt chẽ, câu 6, câu 8 cứ đóng đinh, và nhất là những bài thơ hay thì rất là khó phổ, dễ rơi vào cái tình trạng là hát thơ. Thế thì tôi mới suy nghĩ hoài mới ra được một cách. Bài thơ ông viết về thôn nữ như thế này: ôi em thuộc nữ vô ngần, em từ thôn ổ tầng ngần bước ra, ghé về phố thị phồn hoa, hỏi thăm sương tuyết mù xa phương nào. Tuyết từ vô tận tiêu tao, phỉ phong cốt cách ca cao điệu trầm. Thật là khó phải không quý vị? Thì tôi nghĩ ra một cách, tôi viết hàng loạt các câu 6 rồi tôi mới đổ xuống một câu 8. Thế là cái việc phổ thơ lục bát của ông đối với tôi thì tôi thấy là tôi đã thành công. Ơi em thuộc nữ vô ngần, em đi thể điệu tố nga, em từ thôn ổ em ra, thần thân cốt cách ngọc ngà. Ôi em thuộc nữ vô vàng, điêu linh tầng ngần tước sau, anh từ vô tầm tiêu tao, gặp em cuốn quýt ngọt ngào yêu em. Ca khúc Thôn Nữ, một nam ca sĩ đã đoạt giải nhất người hát tình ca của Đài Vĩnh Long sẽ thể hiện. Thank you.
thành thân có cánh dịu dàng. Ôi em ngọc như trăng ngà, em xéo nồng nàn bóng mưa, anh từ biên ngàn bóng bên gặp em xuân xí xoàng xiêng ngõ nhiều. Anh đau đớn nhưng không bao giờ khóc, nước lệ vào cho vĩnh viễn thương yêu. Anh đứt ruột nhưng không bao giờ nói rằng đầu tiên em đã phụ anh nhiều. Anh uống rượu vì không thể nào không uống, vì đầu tiên tình thứ nhất tiêu điều. Anh để lại một bài thơ phơ phất cho cõi miền lục địa bớt bơ vơ. Vì em mà thiên thu tình thứ nhất sẽ thiên thu chẳng được đáp bao giờ. Anh đã định suốt nghìn thu vạn kỷ, làm thằng điên dồ dại suốt thiên thâu. Nhưng em à, dường như anh vô lý, lúc đoạn trường anh đức dục khổ đau. Bác Bùi ơi, thơ của bác như vậy làm sao con không phổ nhạc được. Con sẽ phổ thơ của bác trong nhiều năm nữa và rất rất nhiều ca khúc nữa. Có một lần con đọc mấy câu bác viết tặng cho nhà phê Bình Hoài Thanh mà con nhớ tới bây giờ. Tới bây giờ con đọc lại, ngay đêm nay con vẫn rất là rung động. Cội nguồn quá vắng lạnh sao, câu thơ trầm thống phương nào dậy tuôn. Mộng thừa nhị bội bắt buông, lừng vang tử trúc điệu buồn.